Cảm ơn quý vị rất nhiều. Để hồi thu rắn nhớ coi. Chaku. Đúng không? Mấy hôm nay hồi để thu qua tiệc á. Mấy lần trước qua nhưng mà chỉ có đến hát rồi đi rất là nhanh. Cho nên không có kịp học cái chữ nào hết. Mấy hôm nay học rất là nhiều. Nhưng mà có một điều á, là hồi để thu sẽ thấy là tiếng tiệp là cứ sao mà nhiều cu thế. Mà học nói tiếng tiệp á là phải cứ sờ và giờ. Cứ sờ và rờ thì mới nói được tiếng tiệp. Không sờ, không rờ và không cu không phải là tiệp. Đúng không quý vị? Mấy hôm nay qua đây thì nói chung là nói mấy hôm nay thì nhiều quá. Chỉ có sáng sớm hôm qua đáp xuống rồi đến ngày hôm nay diễn. Nhưng mà Hồ Lệ Thu nhất quyết không ngủ. Tại vì đất nước tiệp đẹp quá quý vị ơi, đẹp quá. Và cứ thế là lang thang đi trong cái thành phố cổ tích này. Rồi bia tiệp thì rất là ngon. Thành ra uống tới giờ này hình như vẫn còn lân lân á. Thay vì người ta dừng lại, người ta uống trà, uống nước cam, mình uống bia không à. Thích nó. Bây giờ mà ai mang bia em uống đây. Em bảo là bây giờ em yêu đất nước tiệp quá và yêu con người của tiệp quá. Bây giờ em về đây em ở, có ai nuôi em không nào? Úi dùi, sướng nhỉ? Sao nhiều thế? Anh nào bảo nuôi em đâu nào? Thôi nhưng mà bây giờ như nè, tại say rồi. Mà trong cái list yêu cầu cũng có cái bài. Bài gì nhỉ? Say. Đúng rồi. Thế là bây giờ hát bài này là hợp nhất. Sau khi uống bia từ sáng đến tối và từ tối đến sáng, bây giờ mình phải say. Đúng không quý vị? Bây giờ Hồ Lệ Thu mời quý vị cùng Hồ Lệ Thu uống bia. Để ta I love you. Mà quý vị có thấy không? Hồ Lệ Thu bước ra thấy chị Kỳ Duyên và Hồ Lệ Thu hôn tới tấp. Không biết tại sao á. Giờ em không chắc được mấy anh đâu. Em thấy gái đẹp em còn mê nữa mà. Để ta say quên cuộc tình dối trá, để ta say quên dòng đời phù phàng, để ta say quên lòng người đen. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cả chính ta. Quý vị ơi, mỗi khi mình buồn, mình hay tìm đến men rượu để mình quên tất cả trong men say. Khi mình mới uống thì mình tưởng là mình sẽ quên, nhưng mà mình càng uống mình càng nhớ, nhớ tất cả những gì đen trắng trong cuộc đời này, nhớ tất cả những gì phũ phàng nhất trên cuộc đời này, và nhớ, nhớ thật nhiều những đổi trắng thay đen trong đời, tình đời này. Nhưng mà khi tỉnh lại rồi, mình sẽ thấy cuộc đời này đẹp lắm, còn đáng sống lắm. Hãy say một lần để rồi quên hết, quý vị ơi. Ngày nào rồi anh cũng đã bước chân theo cuộc vui, rồi anh cũng sẽ quên môi hôn ngày xưa. Đêm nay đường khuya vắng tanh, xót xa dịu men đắng môi, vắng anh đời em vương yêu. Từ bao giờ người đen trắng, để ta say quên đi cả chính ta. Người ta thường nói cố quên là nhục nhã, để ta say rồi sẽ quên. Là gian dối, để ta say, ta say, ta say. Vậy chứ có ly bia uống liền á. Say, say, say quên đi cả